Vương Nhất Bắc thể hiện tình cảm thật của mình trong ngày sinh nhật Triệu Lệ Dĩnh một cách không giấu giếm, chỉ một cái liếc mắt của Vương Nhất Bắc đã làm bùng nổ cả cộng đồng mạng, hé lộ không chỉ tình yêu, nó còn phản ánh những ẩn ý và lòng dũng cảm của ngành giải trí. Trong khi những người khác chọn cách che giấu mối quan hệ, anh ấy như một tay ném 3 điểm, thực hiện một cú ném quyết định, đặt cược sự nghiệp và tương lai của mình. Liệu sự kiên cường của Triệu Lệ Dĩnh kết hợp với sự đa năng của Vương Nhất Bắc có tạo nên một sức mạnh tổng hợp lớn hơn cả tổng hòa của cả hai? Việc công khai mối quan hệ của họ là một canh bạc hay một lời cam kết chân thành? Bạn nghĩ gì về cuộc chiến thầm lặng giữa nền kinh tế người hâm mộ và quyền riêng tư này? Vào ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, một bức ảnh của Vương Nhất Bắc đã lan truyền khắp mạng internet. Không có pháo hoa hay tiếng pháo nổ, không có những lời nói ngọt ngào nồng nhiệt, chỉ là một cái nhìn thoáng qua, nhưng nó giống như ánh nắng ấm áp giữa mùa đông, khiến vô số người phải giật mình. Đừng nghĩ đây chỉ là một tập phim ngắn về những màn thể hiện tình cảm của người nổi tiếng. Đằng sau nó không chỉ là cảm xúc, nó còn liên quan đến quan điểm xã hội, xung đột văn hóa và thậm chí cả những luồng tư tưởng ngầm trong ngành giải trí mà chúng ta không nhìn thấy. Trong thế giới tràn ngập thông tin như hiện nay, việc công khai mối quan hệ là một cuộc chiến khó khăn. Hầu hết những người nổi tiếng đều chọn cách che giấu cảm xúc của mình vì sợ rằng họ có thể bị theo dõi và vạch trần. Nhưng Vương Nhất Bắc không đi theo con đường thường thấy. Anh ấy giống như một chàng trai trên sân bóng rổ, bất ngờ ném 3 điểm vào thời điểm quan trọng, bất chấp rủi ro và thực hiện cú ném quyết định. Nói thẳng ra thì loại can đảm này là một động thái lớn mà ít người dám làm, và cũng chẳng có gì lạ khi người hâm mộ sửng sốt xét cho cùng. Trong ngành giải trí, mối quan hệ bí mật là chuyện bình thường, ai dám dễ dàng tiết lộ như vậy. Hơn nữa, hãy nghĩ mà xem, cả hai đều không phải là diễn viên tầm thường. Một người dựa vào tài năng diễn xuất để tạo dựng tên tuổi, trong khi người kia lại đa tài và có khả năng thao túng sự việc. Mỗi người đều có câu chuyện riêng. Triệu Lệ Dĩnh đã nỗ lực từ những vai diễn nhỏ để trở thành một ngôi sao nữ hàng đầu, và mọi người đều ngưỡng mộ tinh thần không bao giờ bỏ cuộc của cô. Vương Nhất Bắc đã chuyển mình thành công từ một vũ công đường phố sang một vũ công chuyên nghiệp, từng bước đi đều vô cùng tinh tế. Hai người họ kết hợp với nhau như một tiền vệ bậc thầy và một tiền đạo trên sân bóng, vừa đảm nhiệm vai trò của mình vừa không thể tách rời. Bộ đôi này là tâm điểm chú ý ở bất cứ nơi nào họ đến, chưa kể đến lượng người hâm mộ và sự theo dõi của giới truyền thông. Nhưng chi phí khi công khai mối quan hệ là gì? Không chỉ đơn giản là trở nên quyến rũ. Một người trong ngành nói với tôi rằng những người nổi tiếng đương đại thường hoạt động sâu lâu hoặc tránh xa ánh đèn sân khấu, vì nền kinh tế người hâm mộ là con dao hai lưỡi. Khi những người ủng hộ trung thành của bạn nghi ngờ rằng bạn vẫn còn độc thân, ví của bạn sẽ bắt đầu đóng chặt lại. Vì vậy, hành động của Lão Vương khá táo bạo, giống như một tay cờ bạc đặt cược tất cả mọi thứ, không chỉ tình yêu mà còn cả đế chế kinh doanh tương lai của mình. Bạn có nghĩ đây là một canh bạc mà một thần tượng thời đại mới đang đánh cược vào số phận của mình không? Chúng ta có thể tìm thấy những trường hợp tương tự khi lật dở những trang sách lịch sử. Ví dụ, Châu Chi đã phải đối mặt với nhiều cuộc tấn công từ những kẻ phá đám khi anh mới công khai mối quan hệ, nhưng anh đã ổn định vị thế của mình bằng sức mạnh của mình và lấy lại được sự tôn trọng. G-Dragon đến từ Hàn Quốc gần như không có cuộc sống riêng tư nào bị tiết lộ trong những năm đầu, nhưng sau đó anh đã phải tiết lộ một số chi tiết, gây ra một sự náo động lớn. Những câu chuyện này cho chúng ta biết rằng đời tư của những người của công chúng luôn là con dao hai lưỡi, họ được mong đợi là minh bạch nhưng lại sợ bị phơi bày. Làm thế nào để đạt được sự cân bằng phù hợp đã trở thành một vấn đề muôn thuở. Thực ra, sau khi xem cảnh này, tôi cảm thấy sự thẳng thắn và thành thật của Lão Vương bộc lộ một sự chân thật hiếm có. Trong thế giới tràn ngập bộ lọc và chỉnh sửa ảnh, anh ấy đã cho mọi người thấy qua hành động của mình, tôi cũng là người phàm và tôi cũng cần được yêu thương, không giống như một số bức ảnh chỉ được dàn dựng để thể hiện niềm hạnh phúc. Bức ảnh này chân thực, không gượng ép và khiến mọi người cảm thấy ấm áp trong lòng. Tất nhiên, việc làm này không phải là không có rủi ro, đã có rất nhiều lời chỉ trích trong suốt quá trình thực hiện. Một cư dân mạng nói đùa, cư dân mạng chỉ tập trung vào việc người khác thu hoạch được những hạt vừng nhỏ nhất như thế nào, trong khi chẳng ai quan tâm đến việc quả dưa hấu của mình có rơi xuống đất hay không. Chúng ta cũng hãy nói về việc văn hóa truyền thống đã góp phần gây ra vấn đề này như thế nào. Ở Trung Quốc, công chúng thường có cảm xúc lẫn lộn về quyền riêng tư của người nổi tiếng. Một mặt, họ khao khát những câu chuyện phiếm nội bộ, mặt khác họ yêu cầu khán giả giữ khoảng cách tôn trọng. Trong khi đó, thế hệ khán giả trẻ mới lại coi trọng tự do và bình đẳng, mong muốn được chứng kiến những mối quan hệ chân thành, giản dị. Cuộc chiến giằng co này đã khiến nhiều người nổi tiếng bị kẹt ở giữa, buộc phải cẩn thận vạch ra ranh giới giữa hai bên. Tuy nhiên, mạng xã hội hoạt động như một chiếc kính lúp khuếch đại mọi tương tác lên hàng nghìn lần, làm gia tăng áp lực và hiểu lầm, giống như gió ngược trong một cuộc thi đấu thể thao, đòi hỏi sức mạnh tinh thần cực kỳ lớn để vượt qua cơn bão. Theo góc nhìn chuyên môn hơn, tôi luôn cảm thấy các cặp đôi nổi tiếng khá giống với động cơ lõi kép trong các môn thể thao đồng đội. Ví dụ,
Các đội NBA có thể thay đổi tiến trình của trận đấu bằng cách điều chỉnh phong cách chơi để cải thiện hiệu quả chuyển đổi tấn công và phòng thủ. Tương tự, Triệu Lệ Dĩnh xuất sắc trong việc khắc họa nhân vật một cách vững chắc và ổn định, trong khi Vương Nhất Bác có thể linh hoạt chuyển đổi giữa các danh tính, ca sĩ, diễn viên, tay đua xe, và cả hai bổ sung cho nhau một cách rõ ràng. Nếu chúng ta đưa chúng vào cùng một hệ thống chiến lược, nó sẽ trở thành một hệ thống lõi kép điển hình, trong đó mỗi bên phát huy thế mạnh riêng của mình đồng thời giảm bớt áp lực cho nhau. Điều này làm tôi nhớ đến mối quan hệ hợp tác vàng son giữa Messi và Suarez. Cả người hâm mộ lẫn giới phân tích đều không thể bỏ qua sức ảnh hưởng to lớn mà sự ăn ý ngầm này mang lại. Xét về mặt phát triển sự nghiệp, cả hai đều liên tục nỗ lực trong lĩnh vực của nhau, đó chính là động lực tốt nhất. Hãy xem dữ liệu để tự mình kiểm chứng nhé. Tất nhiên, chúng ta, những người ngoài cuộc, thường chỉ nắm bắt được bề mặt, nghĩ rằng mình hiểu được câu chuyện bên trong, nhưng thực tế, đó chỉ là sự hiểu biết hời hợt. Đôi khi, điều mọi người thực sự muốn là không gian riêng tư chứ không phải sự giám sát và chỉ trích liên tục. Tôi biết một số người bạn trong ngành đã phàn nàn rằng các nền tảng mạng xã hội càng cởi mở thì mọi người càng khao khát sự chân thực. Đáng tiếc là, thậm chí còn có nhiều người thích tạo ra ảo tưởng và bong bóng, tạo ra một sự căng thẳng kỳ lạ. Việc theo đuổi sự thật và sự cường điệu cùng tồn tại khiến việc phân biệt giữa sự thật và sự dối trá trở nên khó khăn, khiến mọi người vô cùng kiệt sức. Vì vậy, lần tới khi bạn gặp một người nổi tiếng đăng tin đồn tình cảm trên mạng xã hội vào đêm khuya, hãy hít thở thật sâu và nghĩ về những yếu tố phức tạp đằng sau đó, chẳng hạn như khó khăn khi cố gắng duy trì sự cân bằng giữa sự nghiệp và cuộc sống riêng tư, cũng như sự khôn ngoan và bình tĩnh khi đối phó với dư luận. 4 năm sau, phần bình luận vẫn tràn ngập nỗi nhớ Tạ Vân, nụ cười của Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác bên nhau thu hút hàng trăm triệu lượt xem. 4 năm đã trôi qua, và một cái gật đầu vẫn làm lay động hàng triệu khán giả. Phi huyền thoại không cố tình tạo ra những khoảnh khắc ngọt ngào, nhưng sự thấu hiểu ngầm giữa Tạ Vân và Chu Phi đã vang vọng theo thời gian trong phần bình luận. Như người hâm mộ vẫn nói, sự cộng sinh thực sự giữa các nhân vật không bao giờ cần sự tiếp nối. Ngoài màn ảnh, phần bình luận của Phi huyền thoại vẫn chưa dừng lại sau 4 năm, một cái gật đầu đã thu hút hàng trăm triệu người xem. Tại một lễ trao giải gần đây, hai cựu diễn viên đã đứng cạnh nhau, không ôm, không giao tiếp bằng mắt, chỉ một cái gật đầu đơn giản và một nụ cười rạng rỡ hiện lên trên môi họ. Sự tương tác này, kéo dài chưa đầy 3 giây, đã được người hâm mộ chỉnh sửa thành chuyển động chậm để xem lại nhiều lần, và các video do người hâm mộ thực hiện liên quan đã nhanh chóng thu hút hơn 100 triệu lượt xem. Cảnh được bàn tán nhiều nhất trong cơn sốt khảo cổ học chính là cảnh đêm mưa. Sau khi đạo diễn hô cắt, phía sau màn hình, Vương Nhất Bác vẫn giữ nguyên dáng vẻ uể oải đặc trưng của Tạ Vân, trong khi Triệu Lệ Dĩnh nhìn sang với ánh mắt bướng bỉnh của Chu Phi. Khi đoàn làm phim vội vã chạy đến với áo khoác bông gòn, họ vẫn đang bàn tán về việc cách âm giọng nhân vật. Trạng thái nhập vai và thoát vai này đã trở thành chi tiết hấp dẫn nhất đối với người hâm mộ CP. So với kiểu tiếp thị giả tạo, quá ngọt ngào hiện nay, khán giả lại trân trọng kiểu làm mát này. Sau khi phim đóng máy, hai người hầu như không tương tác với nhau, vậy mà một cảnh trong hậu trường của sao Phi huyền thoại sao lại cho thấy Vương Nhất Bác cầm quạt thổi vào trang phục của Triệu Lệ Dĩnh trong khi cô đang kiểm tra chú thích kịch bản. Không hề có chút ngọt ngào nào, nhưng mỗi hành động đều toát lên vẻ tương tác. Tại sao 4 năm sau vẫn đau lòng đến vậy? Có lẽ, như một bình luận được đánh giá cao đã nói, họ khiến tôi tin rằng sự cộng sinh thực sự của các nhân vật không cần phải tiếp diễn ngoài màn ảnh. Trong khi các bộ phim truyền hình khác dựa vào các chủ đề thịnh hành để duy trì sự nổi tiếng, thì sao huyền thoại Phi sao lại dựa vào mọi người xem mới mở trò chuyện trực tiếp, tạo nên sự cộng hưởng theo thời gian với tiếng kêu. Tạ Vân quay trở lại.